nha. Hôm nay tiếp tục em đi lắp kìm cho bác khách ở phố núi Hưng Yên. Em qua em lắp cho con 60 ở hôm nay là máy 55 nhé. Đấy các bạn nhé. Bác nào cần kìm thì liên hệ với em ở số điện thoại 0972 72 482 nhé. Em xin phép phục vụ tận hướng dẫn công trình báo lắp đặt cho các bác. Các bạn. Chào các bác nhá. Hôm nay tiếp tục em đi lắp kìm cho bác khách ở phố núi Hưng Yên. Ngày hôm qua em lắp được con 60 ở hôm nay là máy 55 nhá. Đấy các bạn nhé. Bác nào cần kìm thì liên hệ với em ở số điện thoại 0972 72 482 nhá. Em sẽ phục vụ tận hướng dẫn công trình báo lắp đặt cho các bác. Đấy, chào các bạn. Đến đêm ấy.